Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 22, sau khi cùng hai huynh đệ bàn bạc, Tần Vũ đã liền nói cho họ biết rằng mình sẽ chuẩn bị thử mở ra Khương Lan giới tầng thứ 2. Nghe thấy điều này, Hầu Phí và Hắc Vũ vô cùng kinh ngạc, còn Tần Vũ, anh ấy lúc này đã tràn đầy sự quyết tâm trong ánh mắt. Thời gian qua đi, ở tại bên trong Khương Lan giới tầng thứ nhất, Tần Vũ ngồi lặng lặng ở tại bên trong một lầu các. Sau đó, kinh lực màu vàng tỏa ra khí tức mạnh mẽ cũng liền bao quanh cơ thể của anh ấy. Lúc này, Tần Vũ đang cố gắng dung nhập lực lượng vào bên trong bản thể của Khương Lan giới, bởi vậy nhất thời một luồng kinh khí liền tỏa ra xung quanh. Ở bên ngoài, cảm nhận được luồng kinh khí vừa bắn ra, Hầu Phí và Hắc Vũ bất chợt quay đầu lại thì đã không thấy Tần Vũ nữa. Lúc này, Tần Vũ đã xuất hiện tại tầng 2 của Khương Lan giới, sau đó hình ảnh của Lan Thúc cũng liền xuất hiện trước mắt anh ấy. Tuy nhiên, ngay khi gặp nhau, Lan Thúc đã liền đưa ra khảo nghiệm, bởi vậy thân hình khẽ động, Tần Vũ như một mũi tên cũng liền phóng về phía trước. Sau đó, lấy tốc độ nhanh nhất, anh ấy liền lao về phía Lan Thúc. Thế nhưng, trong khoảnh khắc một cước của Tần Vũ gần chạm tới người Lan Thúc thì bất ngờ bàn tay ông khẽ động, kinh lực bắn ra đã liền cản Tần Vũ lại. Lúc này, thân thể Tần Vũ cũng bị hất ngược về phía sau. Khi Tần Vũ vừa kịp ổn định thân hình, thanh âm của Lan Thúc đã liền vang lên nói: "Tần Vũ, chúc mừng ngươi khai mở ra tầng thứ 2 này, có vẻ linh hồn ngươi đã ngưng kết thành kim đan rồi." "Đúng thế, Lan Thúc, khá lắm, như vậy có lẽ nàng cũng truyền thụ được sau một phần rồi." Dứt lời, Lan Thúc ánh mắt như lặng đi, còn Tần Vũ, anh ấy có thể cảm nhận được dường như Lan Thúc biết người tên Tả Thu Mi là ai. Trầm ngâm một hồi, cuối cùng dặn dò Tần Vũ một vài điều quan trọng về việc khai mở tầng 3 của Khương Lan giới. Sau đó, hư ảnh Lan Thúc cũng biến mất. Nhìn bóng dáng vừa rời đi, Tần Vũ lặng im tại chỗ, bất chợt ở phía sau, hư ảnh của Lập Nhi đột nhiên xuất hiện. Thấy vậy, Tần Vũ vui mừng khôn xiết. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền tới bên nàng. Sau đó, hai người trò chuyện rất nhiều. Tuy nhiên, cũng giống như lần trước, đây chỉ là hư ảnh của nàng mà thôi. Cuối cùng, nói với Tần Vũ một vài lời yêu thương, hình ảnh của Lập Nhi cũng liền biến mất trong hư không, để lại Tần Vũ một mình đứng đó. Thời gian qua đi, trở về không gian tầng 1 của Khương Lan giới, Tần Vũ cũng liền triệu tập tất cả mọi người lại. Sau đó, anh ấy cũng nói cho mọi người biết mình đã mở ra thành công tầng 2 của Khương Lan giới. Ở bên trong đó, việc tu luyện còn nhanh hơn rất nhiều. Nghe thấy thế, mọi người vui mừng. Còn Tần Vũ sắp xếp cho mọi người xong, anh ấy cũng liền trở lại nơi thí luyện. Vẫn như lúc trước, khi vừa đến ám tinh thí luyện, Tần Vũ liền bị trọng lực áp chế rơi thẳng xuống mặt đất, tạo nên chấn động không nhỏ. Sau đó, đứng trên vách đá nhìn về phía xa nơi hồ nước chứa đựng Nhất Nguyên Trọng Thủy tọa lạc, Tần Vũ đã quyết định sẽ làm theo lời ốc lam. Bởi vậy, nhanh chóng tiến về phía trước, kinh khí bên trong cơ thể Tần Vũ liền tỏa ra xung quanh. Lấy ra Khương Lan giới, Tần Vũ lập tức thu lại toàn bộ những thứ bên dưới hồ nước. Thế nhưng, thứ Tần Vũ thu lại được lại chỉ là hàn khí. Chưa hết, khi toàn bộ bị thu lại, một luồng kinh khí kinh khủng đã liền bạo phát, chấn bay Tần Vũ ra xa, thân thể lăn lộn mấy vòng mới dừng lại được. Không chỉ vậy, ở bên ngoài nơi tiểu lâu truyền tống Tần Vũ đến khu thí luyện, kinh khí cũng không ngừng lan tràn. Và sau khoảng thời gian ngắn, Tần Vũ cũng liền xuất hiện trở lại. Thế nhưng, ngay khi Tần Vũ trở về, Kim Hình Quân đã liền gửi lời nhắn tới anh ấy. Theo tin nhắn lưu lại, với thực lực của Tần Vũ hiện tại, anh ấy đã có thể trở thành cung phụng ở tại ám tinh giới. Nghe vậy, suy nghĩ một hồi, Tần Vũ liền lấy ra địa đồ tìm vị trí của Mê Thần Điện. Sau đó, anh ấy liền phóng như bay về phía trước. Và sau khoảng thời gian ngắn phi hành, rốt cuộc Tần Vũ cũng tới được nơi mình cần. Trước mắt anh ấy chính là cánh cửa tiến vào Mê Thần Điện. Tuy nhiên, ngay khi Tần Vũ tới nơi, một vị lão nhân giám sát lối vào Mê Thần Điện cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, Tần Vũ cũng liền hỏi ông ta về cách tiến vào bên trong. Và sau một hồi trao đổi, Tần Vũ cũng hiểu được cách để tiến vào. Nương theo đó, từ trên tay Tần Vũ, một luồng ánh sáng đã liền phóng ra, bắn thẳng về phía trước. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi khi công kích đánh tới, phong ấn kia đã liền xuất hiện dấu hiệu bị phá vỡ. Bất chợt, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, làm khói bụi mịt mù. Thế nhưng, phong ấn lại không bị phá vỡ. Bởi vậy, Tần Vũ đã liền hỏi vị lão nhân gác cổng kia cách mở ra phong ấn để tiến vào. Và ngay lập tức, Tần Vũ cũng có được đáp án. Suy nghĩ một hồi, Tần Vũ quyết định trở về để lấy vị trí cung phụng như Kim Hình Quân nói. Tuy nhiên trên đường đi, bất chợt rất nhiều đạo công kích lại đột nhiên lao tới người Tần Vũ, làm anh ấy phải liên tục tránh né. Đến đây thì hết tập 23/5 Tinh Thần Biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.